Hôm nay trời bắt đầu rơi tuyết lớn, ông bố chồng lo cho sự an nguy của vợ cả và các con. Ông liền gọi bà mẹ chồng đi cùng để tìm vợ cả, nhưng bà mẹ chồng nhất quyết không chịu đi. Cuối cùng sau khi bị ông bố chồng dạy cho một trận, bà mới miễn cưỡng đồng ý. Trên đường tìm kiếm, bà mẹ chồng bất ngờ ngất xỉu. Dù ông bố chồng gọi thế nào, bà cũng nằm lì dưới đất, không chịu đứng dậy. Một ngày mới lại bắt đầu, ông bố chồng và bà mẹ chồng lại tiếp tục xảy ra cãi vã. Bởi vì hôm nay tuyết rơi rất dày, ông bố chồng lo lắng cho sự an toàn của vợ cả và hai đứa nhỏ. Ông không biết giờ họ sống chết thế nào, thế là ông gọi bà mẹ chồng đi tìm cùng mình. Nhưng bà mẹ chồng không muốn đi chút nào. Bà đưa ra đủ mọi lý do để trốn tránh. Ông bố chồng cũng chẳng còn nhẫn nhịn. Ông liền dùng biện pháp mạnh với bà sợ bị đánh nên cuối cùng đành đồng ý đi cùng ông. Ông bố chồng lại quay về chỗ gầm cầu trước đây. Ở đây ông thấy có bức tường chắn gió được dựng lên, còn có dấu tích của đống lửa đã được đốt. Ông bố chồng nghĩ liệu có phải vợ cả đang tạm sống ở đây không? Nhưng sau khi đi một vòng, ông không thấy bất cứ dấu vết nào của trẻ con. Thế là ông đành thất vọng rời đi, tiếp tục tìm phía trước. Ông bố chồng nhìn cả ngọn núi phủ đầy tuyết, trong lòng lại càng oán trách bà mẹ chồng. Tất cả đều do bà đuổi vợ cả ra khỏi nhà. Ông bố chồng không kiềm được nữa, liền dùng tuyết dạy lại bà một trận. Nhưng bà mẹ chồng cho rằng mình làm đúng. Bà nói xô ra giỏi hơn vợ cả nhiều, giữ lại một cô con dâu là đủ rồi. Bà còn dùng tuyết ném lại ông bố chồng, nói là cãi nhau thì đúng hơn. Nhưng trông chẳng khác gì hai người đang đánh trận tuyết, chỉ là tâm trạng của mỗi người thì khác nhau hoàn toàn. Nhìn vào khung cảnh trong video, có vẻ như lần này ông bố chồng lại đi sai hướng, bởi vì vợ cả đang sống ở dưới khu vực sông Cạn. Chẳng lẽ hôm nay ông bố chồng lại một lần nữa tìm sai chỗ? Hôm qua rõ ràng Abu tìm được vợ cả rồi, thì tại sao anh quay phim lại không nói địa điểm của vợ cả cho ông bố chồng? Có lẽ anh quay phim nghĩ rằng nếu vợ cả quay về, sau này chắc chắn sẽ tiếp tục bị họ bắt nạt, nên anh mới không nói cho ông biết. Ông bố chồng nhìn thấy có một căn nhà ở phía xa, ông quyết định đi tới xem thử. Nhưng nhìn lớp tuyết dày trên bánh xe trước cửa là biết ngay nơi này không có ai ở. Thế nhưng ông bố chồng vẫn không bỏ cuộc, ông vẫn vào trong kiểm tra một lượt. Người ông bố chồng tốt bụng, thật sự rất muốn tìm được vợ cả và các cháu. Bà mẹ chồng vẫn đứng yên một chỗ, bà vốn không hề muốn tìm vợ cả. Còn sức khỏe của ông bố chồng thì không tốt, ông đã ra ngoài tìm vợ cả mấy lần rồi. Thật ra, anh quay phim không muốn nói vị trí của vợ cả cho ông bố chồng, có lẽ vì anh cũng khó chịu trước cách hành xử của bà mẹ chồng, muốn để ông bố chồng có cơ hội dạy lại bà một trận. Dù sao, hiện giờ vợ cả đang được người tốt giúp đỡ, cuộc sống tạm thời không gặp khó khăn. Và cũng nhân khoảng thời gian này để bà mẹ chồng tự cảm nhận rằng việc đuổi vợ cả đi phải trả giá thế nào. Ông bố chồng đi phía trước, bà mẹ chồng theo sau. Bất ngờ bà ngã xuống đất. Anh quay phim nhắc rằng bà mẹ chồng bị ngã. Ông bố chồng liền gọi bà đứng dậy, nhưng bà mẹ chồng không phản ứng gì. Dù ông gọi thế nào, bà cũng nằm lì không nhúc nhích. Ông bố chồng biết bà đang giả vờ, liền định bước tới dạy bà một trận. Bà mẹ chồng sợ bị đánh nên vội đứng dậy ngay. Có vẻ như bà thấy trên núi lạnh quá nên chỉ muốn quay về nhà. Nhìn là thấy ông bố chồng rất lo lắng. Núi thì tuyết rơi dày như vậy, ông thật sự sợ vợ cả và trẻ con gặp nguy hiểm. Nhưng cơ thể ông lại quá yếu, bây giờ đã mệt đến chịu không nổi nên đành ngồi nghỉ tạm trên tảng đá. Sức khỏe của ông bố chồng không chỉ do bệnh mà còn do xô ra và bà mẹ chồng gây ra. Ngày nào ở nhà cũng bị họ làm cho tức muốn chết. Nghỉ ngơi một lúc, ông bố chồng vẫn quyết định tiếp tục đi tìm. Nhưng giữa núi non bao la thế này, nếu không có người quay phim chỉ đường, ông bố chồng hoàn toàn không thể tìm ra vợ cả. Không chỉ bà mẹ chồng không muốn vợ cả quay về, ngay cả Abu cũng giống như vậy. Anh ta cũng không hề nói với ông bố chồng rằng mình đã tìm thấy vợ cả. Tội nghiệp ông bố chồng chỉ có thể lang thang tìm kiếm. Bà mẹ chồng bắt đầu thấy lạnh, bà quấn thêm khăn lên đầu, rồi nói với ông bố chồng rằng hãy quay về thôi, ông sẽ không tìm thấy họ đâu. Ông bố chồng cũng biết tìm kiếm vô định như thế này đúng là chỉ tốn công, nhưng ông cũng không muốn ở nhà chờ đợi trong vô vọng. Ông bố chồng đi tìm thêm một lúc, ông cảm nhận rõ ràng cơ thể mình không chịu nổi nữa. Ông đưa tay ôm lấy ngực, có vẻ bệnh tình của ông đang trở nặng. Không biết lần này ông có mang theo thuốc không? Bà mẹ chồng thì chẳng quan tâm gì tới ông, bà chỉ lo cho bản thân mà đi trước. Người quay phim nhắc bà rằng ông bố chồng không khỏe. Lúc đó, bà mẹ chồng mới quay lại nhìn ông một chút. Bà nói,
chúng ta quay về thôi. Ra ngoài lúc đầu đã nói là tìm không thấy đâu, mà ông vẫn không tin, giờ thì mệt đến đổ bệnh rồi. Tất cả đều là do vợ cả gây ra, sau này đừng đi tìm cô ta nữa. Tôi tin rằng nếu ông bố chồng không bị mệt thì với mấy câu của ba mẹ chồng, ông đã dạy dỗ bà thêm lần nữa rồi. Về đến nhà, ông bố chồng lập tức uống thuốc. Ông vẫn lo rằng vợ cả và lũ trẻ trên núi có lạnh không. Không biết ông bố chồng có tiếp tục đi tìm họ không nữa. Thật sự là quá tốt rồi. Vợ cả dẫn con gái cả đến cửa hàng. Hai mẹ con đã mua gạo và đồ ăn vặt. Vợ cả dùng sự thật để chứng minh chỉ cần tự mình cố gắng, cho dù không có người tốt giúp đỡ, họ vẫn có thể sống tiếp được. Một ngày mới lại bắt đầu, tuyết trên núi vẫn chưa tan hết, nhà vợ cả lại hết lương thực rồi. Sáng sớm anh đã nhờ nhiếp ảnh ra tìm người giúp trông con gái nhỏ, còn anh thì dẫn con gái cả đi đến ngôi làng gần đó. Hai mẹ con định gom rác mang đi đổi tiền. Vợ cả không muốn mỗi lần gặp khó khăn là lại phải trông chờ nhiếp ảnh ra và người tốt hỗ trợ. Cô muốn dựa vào sức mình để thay đổi hoàn cảnh khó khăn trước mắt. Hôm qua có cư dân mạng bình luận, trong nhà bây giờ chỉ còn ông bố chồng là người chịu chấp nhận. Vợ cả, ba mẹ chồng và Abu đều không muốn cô trở về. Dù vợ cả có được ông bố chồng tìm thấy thì trở về nhà rồi cũng vẫn sẽ bị bắt nạt. Ông bố chồng đã lớn tuổi lại còn bệnh, ông không thể lúc nào cũng bảo vệ cho cô. Vợ cả phải bắt đầu nghĩ cho tương lai của mình thôi. Vợ cả dẫn theo con gái cả đi đến thung lũng hai bên đường lớn. Con đường ở đây đi rất là khó, với con gái cả thì đi vài bước là lại ngã. Nhưng vợ cả cũng không còn cách nào khác, cô cũng không muốn con gái cả đi theo mình chịu khổ, và càng không nỡ để Abu mang con bé đi. Dù con gái cả té xuống đất, cô cũng không bước tới đỡ con. Cô để con gái cả tự đứng dậy kiên cường, còn mình thì bắt đầu nhặt rác dưới đất. Đám rác này đều là do xe chạy ngang vứt xuống. Vợ cả nhặt được mấy cái chai nhựa, rồi lại thấy bên cạnh còn có ly nhựa dùng một lần, cô cũng cho hết vào trong bao. Mặc dù rác ở đây không nhiều, nhưng cô tin rằng chỉ cần đi xa thêm thì chắc chắn bao sẽ đầy. Con gái cả vẫn đang khó khăn bước đi, nhưng bé rất hiểu chuyện, không khóc cũng không quậy. Có lẽ qua mấy ngày sống trong núi, bé cũng hiểu là mẹ bị đuổi ra khỏi nhà. Đống rác ở đây đã bị vợ cả nhặt sạch rồi. Cô nhìn con gái cả đi chật vật như vậy, trong lòng cũng xót xa. Dù gì con bé mới 3 tuổi, đáng lẽ ra phải là tuổi được vui chơi, giờ lại phải theo mẹ đi nhặt rác, nên họ phải chấp nhận số phận và đi tiếp. Họ đến một bãi rác khác, cô đặt con gái cả xuống, rồi tiếp tục tìm rác có thể đổi tiền. Vợ cả dùng hành động thực tế để nuôi sống bản thân. Dù cuộc sống gian khổ như vậy, cô cũng không bao giờ cúi đầu, và càng không đời nào hạ mình quay về, chịu sự bắt nạt của ba mẹ chồng và Soja. Con gái cả vẫn luôn theo sát sau lưng mẹ, bé cũng muốn giúp mẹ nhặt rác, nên xoay người lấy thêm một cái bao khác. May là chỗ này khá vắng, người nhặt rác cũng không nhiều, hai mẹ con cũng nhặt được khá nhiều rác. Vợ cả đến một bãi rác lớn hơn, cô thấy trên đất có một món đồ chơi liền nhặt lên, lau sạch rồi phát hiện món đồ chơi này vẫn còn dùng được nên đưa cho con gái cả. Con gái cả cũng rất vui vì cuối cùng em cũng có đồ chơi. Do lúc bị đuổi đi quá vội vàng, những món đồ chơi trong nhà cũng không mang theo được. Mấy ngày nay em chỉ có thể chơi với những hòn đá trên núi. Vợ cả tiếp tục tìm những thứ có thể đổi tiền. Tại bãi rác này, hai mẹ con đi trước sau từng bước. Mấy ngày nay hai mẹ con họ đã chịu không ít cực khổ. May mà những người tốt bụng đã tặng lều và đồ ăn, nhưng bà không thể dựa dẫm vào lòng tốt của người khác mãi được. Bà phải học cách tự nuôi sống chính mình, giống như Mina, dùng sức lao động của mình để giải quyết khó khăn cuộc sống. Thời gian trôi rất nhanh, mặt trời sắp lặn rồi. Vợ cả đưa con gái cả chuẩn bị quay về. Bà rất nhớ đứa con nhỏ, không biết nó bây giờ thế nào. Vợ cả mang số rác nhặt được đi đổi tiền, rồi dẫn con gái cả đến cửa hàng. Hỏi giá xong, vợ cả dùng toàn bộ số tiền đổi được, chọn mua một ít gạo. Con gái cả cũng lâu rồi chưa được ăn đồ ngọt, nên bà lấy cho bé một cái bánh mì. Cuộc sống của vợ cả rất vất vả, nhưng ngày tháng dù khổ vẫn phải sống tiếp. Ngày mai chúng ta sẽ cập nhật tiếp.